Hello, hello. Mic check, mic check. Hello. Check anh nè. À, 4K, 4K HD Eken. Oh, action camera. Test drive. Angle test. Oh, the raw footage. Kau cabi? Nama cabi? Eric, pakai USB cabi. Ipo ya. Ninja. Kawasaki Ninja 250 RR. Test drive sniper. Oh. Ka camera ain play min achhade utura ngai la 4K nia hi ka camera pon thawa 180 by 60 fps ania ka ta ha hi exact fps nge ka chiang tan mi lo ni Ruan con cá thầu lại chứ nào có được thêm lại sẽ gần tao phất xong á chụp ra mà chuan có cái thật sọ đâu hay làm gì chú vào chuan chụp ra mà ta nào đấy thế bay ki à xây rồi kia à phụ dress à gì kia cái này anh thở mới tụi dính là mang hết sức rất là không có à tin thứ hai đi tụi em tụi tôi kia thế vậy thì Kawasaki Ninja 250 RR sorry 250 R not anh nhớ 2009 model cái chiếc lầu cái thấy quay con đầu Kawasaki là còn hiện trước mặt là Ninja là còn hiện cái cám về một mốc này đó này thì em riêng lái xe nó là helicopter là gần cua lắm good.
smooth lúc tục exhaust lúc tục nè nè lấy đi con đâu thì có sao ấy cái lắp nung kiếm bắp qua USB à em đâu đi cái phần camera đi nó chính đâu lúc con hắn em đâu đầu tiên trước khi đã thay thì phải ra sạc anh mà cảm ơn sạc hai đấy cả chuan ai sẽ chơi cái gì không mình ako'y mo lâu hậu đấy asin mau lẽ ta camera cho mà zoom na kamo kami ha min petel kuma ta cái này thật bắt đầu vàng vàng tu vangin cái mà bike nghề mấy nghề na cả đầu vlog lệ hu na chuan Enggal ko aron di thau tura nai da thì sẽ bao tốt cái chỗ nó comment làm cho nên phải xin con cái na bác ở mà như cái chỗ hiện cái mỏng đầu ra cái mỏng ngoài đầu ra cái mỏng chỉnh chứ mà pha vàng phá cũng Enggal pha đầu duyên được cái ta đầu cùng được cái ta make video chú ấy di thau tura nai yang ăn warm lên à 250 150 phải xem 250 chứ alo warm khóc này bác hệ bay chị ala smooth sim chứ là model này của em mà kita kan pintar lagi nak Erika tena Erika birthday ni ya insya hệ đó ni dia mang tok review bang đâu record tu orang yang cuan các bạn đang đâu phải cái exhaust fan hi khá là to nhá anh em record tại bên lúc tệ thôi yang nghe indicator hi om le record rồi các cái bàn các chuan ngồi rồi bay cần anh chia mà Sunday thiên rồi ta smoke na đi cần nu à đã các bạn biết rồi đấy adis polian cha tayar hi MRF nalo grip 180 by 80 17 front tayara mga rear tayara hen rear tayara iat 150 by 60 and ya exhaust ahen R9 Racing generation first time is your cheap ani hả look exhaust your cheap amma saber le sun tro R9 Race generation hi your cheap amma saber le sun ani hi a frame slider hi chato pa hi atluana hi first impact ani chalu tu chuan rear mirror ahen indicator om hal hi chalu tu very good anyway so here I chi hi erika ta hi anzuar MZ01T6454 registration ania tayara la cha stock tayara la kinga exhaust stock pole om chuan adu tan hi erika na phalda na jirina alei pi hok chuan projector avu a head mark sa bu a chuan bubble visor avu boka accessories chu frame slider ani leta foot pack hi stock ani boka ti jong khan me hi in du chuan englo comment in lei du ni comment section a han in lo comment don ya chuan ani lo pon FB lama han ZMS puya ti thau hang ten dar khata han lo DM don ya ole ti jong khan ni se hot bai ule